Hello, xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn làm mẫu túi số 77 nha. Ở đây thì mình sẽ đo size túi cho các bạn là ngang túi là 18 cm nha. Chiều cao thì nó tầm khoảng từ 12 cm nha các bạn. Rồi cái phần rộng hông này thì mình sẽ đo phần rộng nhất ở đây là tầm khoảng 9 cm nha. Cả cái chiều cao của túi luôn thì tầm khoảng 24 cm. Nếu mà bạn nào muốn làm size to hơn như cỡ size 20 thì các bạn có thể tham khảo mẫu túi số 74 nha. Mẫu đó thì cái kiểu túi cũng giống như vậy nhưng mà mình làm lớn hơn, với lại cái khoen quai thì nó khác. Nếu như mà các bạn có thể kết hợp giữa cái size túi 74 với lại các loại khoen giống như này thì các bạn có thể nói với mình để mình có thể tư vấn với các bạn phụ kiện để làm cho phù hợp nha. Rồi phần sau là cái phần giới thiệu phụ kiện đó các bạn. Bạn nào có nhu cầu mua nguyên phụ liệu thì các bạn có thể liên hệ thông tin mình để trên màn hình nha. Rồi phụ kiện ở đây thì mình sẽ có một cái bộ dây lót nè, sẽ bao gồm một cái mảnh chính với lại một mảnh để mình may hông ha. Ở đây thì sẽ có bộ làm quai bao gồm 4 miếng cứng với lại 2 miếng mềm nha. Sợi thì các bạn sử dụng mỗi màu một cuộn giúp mình. Thì cái màu phụ á, thì mình dùng ít thôi các bạn, còn màu chính thì có thể là dùng hết cuộn ha. Sợi này là cỡ sợi là 2mm nha các bạn. Trọng lượng là 130g mỗi cuộn. Thì chiều dài ghi trên đây là khoảng 220m, nhưng mà cái này thì mình không biết, mình không có đo cho nên không biết có chính xác hay không nha. Dây kéo ở đây là dây kéo 2 chiều 30cm. Những cái móc treo trang trí thì nó có nhiều kiểu lắm các bạn. Chân đế gài, cước nẹp 2m, cước mai dây kéo, bộ khoen quai. Khoen quai này các bạn có thể thay thế những kiểu khoen quai khác tùy theo sở thích mỗi người nha. Tấm canvas này thì ở trong combo nguyên phụ liệu, mà nếu mà các bạn mua combo của mình á, thì mình sẽ là canvas cắt sẵn nha. Còn nếu như các bạn không muốn cắt sẵn thì các bạn có thể tự cắt, mình có hướng dẫn cách tự cắt nha các bạn. Rồi một cái giấy in hoa văn. Rồi về cái phần dụng cụ thì các bạn sẽ chuẩn bị cho mình một cái kim móc 2mm nè, kim thêu 2 cái ha, tua vít để dặn khoen, kim may dải lót, thước út gọn, kẹp nhựa cố định dây lót. Kim đánh dấu thì mình dùng khoảng 24 cái để mình móc cái phần quai các bạn. Về cái phần nguyên phụ liệu thì mình sẽ tính đủ trong combo, nhưng mà về cái phần dụng cụ thì khi nào mà bạn nào mới bắt đầu hoặc là các bạn chưa có thì các bạn mới cần mua thêm nha. Cho nên cái phần này là cái phần bạn nào cần thêm thì các bạn nhắn với mình ha. Đầu tiên thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cắt canvas. Bạn nào mà mua combo canvas đã cắt sẵn rồi thì các bạn sẽ tua qua cái đoạn này ha. Mình sẽ có chiều ngang của sản phẩm là 17cm thì nó bằng là 40 ô. Ô tính theo cái phần lỗ tròn này nha các bạn. Các bạn kẻ ngay cái ô 41 cho mình, sau đó các bạn cắt theo cái đường này. Thì sau khi cắt xong thì mình vẫn còn 40 ô, 40 cái lỗ này vẫn giữ nguyên nha, không có bị mất đi ha. Rồi tiếp theo cái phần chiều dài của sản phẩm thì mình sẽ có là 34cm thì nó là 80 lỗ tròn ha, 80 ô. 80 ô ở đây là sẽ có là 32 ô của phần thân, 16 ô của phần đáy túi, 32 ô của phần còn lại ha, phần thân còn lại nè. Tiếp theo các bạn sẽ vẽ cho mình thêm một cái đáy túi nữa. Thì các bạn nhớ cái phần này chiều dài thì các bạn cũng sẽ 80 ô thì các bạn kẻ ngay cái ô 81 nha, cắt xong thì vẫn giữ nguyên cho mình 80 ô. Tiếp theo cái phần đáy túi nè, cái phần đáy túi đặt ở phía bên trong túi á, thì các bạn sẽ cắt cho mình chiều ngang bằng với sản phẩm là 40 ô, chiều rộng thì bằng với cái phần này mình chấm đây là 16 ô nha. Thì các bạn kẻ ở bên ngoài. Sau khi kẻ xong thì mình cắt ở đây vẫn giữ nguyên là ngang 40, cái phần chiều rộng là 16 ô nha. Rồi tiếp theo là cái phần miệng
hình như phần miệng này mình quên đếm hết ta. Rồi cái phần miệng này mình sẽ có 2, 4, 6, 8. Rồi phần miệng dây kéo này mình sẽ có chiều rộng là 8 ô, chiều dài là 72 ô nha các bạn. Cái này thì mình đã tính theo cái phần miệng túi rồi á. Tiếp theo thì mình sẽ có hai cái hông, thì các bạn sẽ kẻ cho mình cái hình chữ nhật như thế này ha. Chiều ngang của hông là 20 ô, cái chiều cao này là 25 ô nha. Nhớ là kẻ xong, sau đó cắt xong thì mình vẫn giữ nguyên là 20 và 25 ha. Rồi bây giờ thì mình sẽ cắt những cái phần mình đã vẽ ra nha. Rồi mình đã cắt xong rồi hết các bạn. Thì ở đây là cái phần đáy túi nè. Các bạn nhớ là khi mình đếm từ phía trên xuống, ở đây có 32 lỗ thì mình sẽ chấm ở đây một cái ha. Bên này cũng vậy luôn. Thì khi đặt cái phần đáy rời này vô nè, các bạn thấy là nó ngay cái đường chấm của mình ha. Rồi tiếp theo thì mình sẽ hướng dẫn các bạn bỏ lỗ của cái phần khoen á. Khoen của mình thì nó sẽ bỏ lỗ như thế này nha. Còn tùy theo cái khoen các bạn dùng, nhiều khi các bạn dùng cái khoen gì mà không có bỏ lỗ thì các bạn không cần phải bỏ lỗ theo mình ha. Ở đây là mình sử dụng theo cái khoen của mình đang hướng dẫn á. Thì ở trên xuống này các bạn sẽ đếm cho mình, các bạn chấm ngay giữa cái lỗ số cái ô canvas số 5, ô số 4 và số 5 ha. Đây 1, 2, 3, 4 đó, mình chấm ở đây. Từ ngoài đếm vào thì có 2, 4, 6, 8, 9. Thì mình sẽ chấm giữa ô số 9 với lại ô số 10 đó. Các bạn nếu như mà mình diễn tả các bạn không hiểu thì các bạn có thể nhìn trên video này giúp mình ha. Đó, ở trên này một điểm. Cái điểm thứ hai là mình sẽ đếm xuống nè. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Thì từ trên đây đếm xuống là ngay chân cái chấm số 12 với các bạn. Thì nó giữa cái lỗ số 11 và lỗ số 12 nha. Các bạn đợi xíu để mình lấy cái khoen. Do cái túi này cái phần thân nó ôm lên, ôm vô cái miệng nó lên trên như thế này nè các bạn. Cho nên khi đặt cái khoen thì các bạn phải ít nhất thì cũng phải từ cái lỗ số 4 này trở đi ha. Tại đặt cao thì nó tuốt nằm ở trên miệng túi thì nó kỳ ha. Rồi còn cái khoen mình, do cái khoen mình nó dài như thế này nè, thì mình sẽ đặt dọc đây đó. Thì từ chỗ này đến cái chỗ này là nó ngay cái chỗ mình bỏ lỗ dít á, cho nên mình sẽ bỏ ở đây một lỗ, ở đây một lỗ ha. Thì mình đếm lại xem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Đó, cái chấm này là giữa ô số 11 và ô số 12 nha. Các bạn nhìn trên video giúp mình ha. Rồi bên đây mình cũng làm tương tự nha. Ở bên này đếm qua 2, 4, 6, 8, 9. Giữa ô số 9 với số 10. 1, 2, 3, 4, 5. Đó, nói chung là các bạn làm tương xứng qua giúp mình ha. Cả hai bên luôn. Rồi sau đó mình sẽ dùng kéo mũi nhọn các bạn, mình cắt cái lỗ này bỏ nha. Ví dụ như cái khoen của các bạn nó nằm ngang thì mình sẽ bỏ lỗ theo ngang, còn khoen mình nằm dọc thì mình bỏ lỗ theo dọc. Tùy theo cái khoen của mình nó sử dụng như thế nào ha. Tại khoen nó cũng có nhiều mẫu á. Sau khi mình cắt cái lỗ xong mình đặt cái khoen vô nè. Nói các bạn thấy không? Nó chỉ vừa cái khoen thôi, không có bị rộng quá thì khi mình lắp cái khoen vô á, nhìn nó xấu ha. Cái này nó cũng hơi nguy hiểm cho bạn nào mà mới làm lần đầu mà cắt mấy cái này là dễ bị hư canvas lắm. Rồi mình chỉ một bên vậy thôi, bên kia lát mình cắt sao ha. Rồi tiếp theo mình sẽ cắt cái miếng này. Ôi mình chưa cắt cái phần đầu này nữa. Rồi ở đây mình sẽ kẻ một đường, các bạn chừa cho mình ở chính giữa, còn lại bao nhiêu? Còn lại 2. Ở đây mình kẻ nó bị thừa ra. Đây ở chính giữa các bạn chừa cho mình 2 lỗ ha, 2 lỗ canvas. Cái này nó hơi bị. Rồi sau đó các bạn đếm cho mình nè. 1, 2, 3, 4. Các bạn gạch 4 đường ở đây. Hoặc là các bạn có thể là tính từ ngoài vô trong nè. 1, 2, 3. Các bạn gạch cái
đếm từ đây lên 1 2 3 gạch cái mình gạch chéo lại ha. Sau đó rồi mình cắt cái này. Còn cái ở phía trong thì các bạn sẽ thấy nè, 1 2 3, các bạn sẽ kẻ ngay cái ô cái lỗ số 4 ha. Ngay cái lỗ số 4 nè. Các bạn kẻ cho mình là chiều ngang là 4 lỗ nè. Ngang cũng 4 lỗ luôn nè, thấy không? Rồi cái chiều dọc thì mình kẻ đến đây thì mình đếm 1 2 3, mình kẻ ngay ô số 4 đó. Nhìn video giúp mình nha các bạn. Mấy cái này diễn tả bằng lời nó rối thêm. Rồi bây giờ thì mình sẽ dùng cái kéo nhọn. Các bạn nào có kéo hạt thì mình xài kéo hạt, không có thì mình dùng kìm ha. Rồi trước tiên mình sẽ cắt cái đường chéo trước nha. Mình nói cho các bạn xem cái đường chéo mình cắt nè. Đường chéo này cắt không được quá mỏng, cũng đừng có quá dày. Tại dày mình móc nó bị dư canvas nhìn nó không đẹp ha. Rồi sau khi cắt cái phần này xong, bây giờ nó dướng thì mình sẽ cắt cái phần ở trong đây nha. Đó, bây giờ mình sẽ cắt dài lên. Rồi cái phần thân xong rồi nè các bạn, thì bây giờ mình sẽ đến cái phần hông ha. Cái mẫu này mình dùng khoen á, cho nên đỡ cái không có cắt mấy cái miếng li ti. Rồi tiếp theo thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cắt cái phần hông. Hông túi thì các bạn xác định cái điểm chính giữa cho mình nha. Rồi các bạn đặt cái chiều nè, ở đây ngang là 20 nè, cao 25 nè, coi chừng nhầm ha các bạn. Các bạn lấy cái điểm giữa của giùm mình, điểm giữa cho mình. Đó. Điểm giữa của cái sản phẩm này là cái phần thịt ha. Rồi các bạn đếm qua cho mình ở đây chừa 6 2 4 6. Khoan. 2 4 6. Rồi. 2 4 6. Các bạn gạch đây một cái, gạch ngay cái ô số 7 ha. 2 4 6 gạch cái. Các bạn đếm từ dưới lên, các bạn đếm cho mình là 1 2 3 4, gạch ngay, đánh dấu ngay số 4, 1 2 3 4. Nói chung là bên đây là các bạn thấy không? 1 2 3 4, 1 2 3 4 gạch. Rồi ở đây từ điểm giữa các bạn đếm qua 3 ô, 1 2 3. Ôi má ơi. Gạch ngay ô số 3 của mình nha. Nói chung là cái phần miệng dây kéo này nè là lọt lòng là 1 2 3 4 5 6 ô ha. Hơi cao. Xong các bạn đếm từ trên xuống cho mình là 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Gạch ngay ô số 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, gạch ngay ô số 10 nha. Đó, nghĩa là mình sẽ cắt cái phần lọt lòng này là ngang 6 ô, dài 10 ô. Cái phần ô 11 vẫn giữ nguyên đó, coi chừng các bạn cắt bị phạm ha. Tại vì nếu như mà các bạn cắt sâu hơn của mình thì cái chiều ngang cái miệng dây kéo nó sẽ không đủ nha các bạn, cho nên là phải cắt cho đúng ha. Rồi tiếp theo từ bên này qua các bạn giữ cho mình 2 lỗ canvas, ở bên này cũng giữ 2 lỗ. Rồi nó sẽ có cái đường chéo xuống 2 mũi nè, 1 2. Đường chéo này không? 1 2. Ôi dạ, này hơi lố rồi nè. Ha, các bạn nhìn thấy là đường chéo 1 2 rồi đó nha. Rồi từ cái chỗ mình chấm này, các bạn đếm lên cho mình 1 2 3. Khoan để mình đếm lại. Rồi các bạn đếm cho mình lên 5 ô nha. Đó. Rồi, hoặc là các bạn đếm từ dưới lên luôn đi. Nãy 4 với lại 5 là 9 nè. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Đó.
Rồi thì mình sẽ nối những các điểm này lại với nhau. Mình nối từ đây xuống cái điểm này ha. Từ cái điểm này mình sẽ đánh một cái đường cong qua đây. Cái đường cong này thì mình sẽ dùng cái nắp hay là cái gì có hình tròn á, cái mình đánh cong nhẹ qua đây ha các bạn. Rồi bây giờ cái nắp này cái đường kính bao nhiêu không biết. Cái nắp này đường kính tầm khoảng 4.5 cm đó các bạn. Bây giờ trước tiên thì mình sẽ hướng dẫn các bạn nối những cái nối lại những cái đường thẳng này với nhau ha. Đây là mình đã chấm chỗ này rồi nè, thì mình sẽ bắt đầu từ ở ngoài bìa ha. Mình đẩy xuống cái điểm này. Rồi, cái nắp các bạn kiếm cái gì nó tròn tròn nhưng mà cái đường kính nó nhỏ nhỏ vậy nè, các bạn đặt vô ha. Để cho cái đường cong này nó đẹp nè. Đó. Mình đánh bầu một cái. Sau khi mà các bạn sẽ cắt ở đây nè, thì ở trong này giữ là 12 mũi, 12 lỗ, 2, 4, 6, 8, 10, 12. Đó. Giờ mình cắt cho các bạn xem ha. Ở đây giữ 2 lỗ nè. Mình cắt chéo xuống. Rồi cái đường này mình kẻ nè, mình sẽ cắt theo cái đường kẻ này. Cắt thẳng đến cái điểm này ha. Đó. Ở đây mình sẽ cắt theo cái đường bầu. Nhớ là bên đây giữ cho mình 6 lỗ nha. Cắt làm sao mà đừng có bị mất cái lỗ phía bìa nè. Các bạn đếm xong rồi các bạn để ý. Lên đây cắt cẩn thận nè, không có bị mất cái. Mình cắt đến cái điểm này mình dừng, cái nào mình cắt chéo qua đây. Rồi bây giờ mình sẽ cắt lọt lòng 6 lỗ đây ha. Các bạn nhìn thấy mình kẻ nè, mình vẫn giữ 2 cái lỗ này. Rồi mình cắt ngang qua đây, ngay chân cái ô số 10. Đó. 2, 4, 6, 8, 10. Đó. Rồi bây giờ mình gọt những cái bầu nào, cái góc nào nó nhọn đó mình hơi gọt cho nó bầu xíu ha. Cái nào dư thịt đó mình gọt lại. Như vậy là xong cái phần hông rồi nè. Rồi đến cái phần này quan trọng nè, các bạn hay bị nhầm lẫn giữa cái phần thịt canh vát với lại cái phần lỗ tròn này. Khi cắt canh vát thì có thể là khi móc viền mình tính theo cái lỗ tròn này ok, nhưng mà đến khi cái phần công đoạn theo á, thì mình phải tính theo cái phần có thịt. Tại vì khi mình theo chữ X á, thì mình phải theo qua cái đường có thịt này, chứ mình đâu có tính cái phần lỗ tròn này là một mũi đâu, mình phải tính cái phần có thịt này nha. Rồi khi mình đặt canh vát lên trên cái miếng thêu nè, ở cái miếng giấy in nè, thì mình phải đặt làm sao để cho các bạn đặt làm sao để cho cái phần viền canh vát này nó chạy ra ngoài đây, ô màu trắng tinh này nè. Đó, phần viền nó nằm ở cái ô màu trắng ha, hai bên nè, ở phía trên nè. Còn phần này mình không có quan tâm nha. Đầu tiên là mình đó. Còn cái thứ hai là đặt làm sao cho cái phần thịt này nó nằm giữa ô vuông màu đen phía dưới. Đó, các bạn nhìn thấy nè, thịt nằm ở giữa ô vuông màu đen phía dưới. Tại vì khi mình chấm mình gạch đó, thì mình tính theo cái phần này đó. Cái này là một lát các bạn dùng thước đó, các bạn gạch nha cho nó lẹ, chứ chấm này hơi lâu. Tại này cũng chỉ là những cái đường thẳng thôi đó. Thì các bạn thấy không, cái đường thịt của mình nó nằm giữa cái ô vuông màu đen phía dưới nè, là đúng ha, chứ không có phải như vậy. Các bạn hay bị nhầm, các bạn đưa cái lỗ tròn vô trong cái ô màu đen này thì đen thùi lùi, đâu có nào đâu mình chấm được, mình phải đưa vậy mới đúng ha. Sau khi vậy xong các bạn gạch đi. Các bạn phân cho mình thêm một cái nữa. Ủa cái này nó nằm ngay giữa túi luôn hay gì nè.
2 4 6 8 2 4 6 8. Rồi cái này nằm ngay chân cái đường nửa túi luôn á các bạn, nửa cái phần đáy túi luôn á. Thì các bạn gạch đến đây thì lát nữa mình vẽ xong cái này rồi mình hướng dẫn tiếp nha. Các bạn có thể vẽ thẳng cái này qua phía bên kia luôn cũng được ha. Tại vì một lát bên kia nó cũng là một cái đường thẳng y như vậy. Mình kẻ thẳng luôn. Giờ mình mới phát hiện. Rồi sau khi mình kẻ cái hình vuông xong thì mình sẽ kẻ theo những cái đường chéo này các bạn. Rồi bên đây mình đã vẽ xong rồi ha các bạn. Tiếp theo mình sẽ lật bên này, mình đặt lên đây mình kẻ tiếp ha. Cách làm y chang như bên kia thôi, đặt đúng cái vị trí giùm mình. Phần viền nó tràn ra ngoài, phía ngoài trắng như thế này nè. Đó. Rồi các bạn kẻ xong thì mình sẽ hướng dẫn các bạn làm tiếp cái phần hông ha. Do cái túi này mình làm lần đầu cho nên mình cũng không có biết, tại vì hoa văn mình cũng chỉ mới thiết kế rồi mình hướng dẫn các bạn luôn á, mình không có làm thử. Thì bây giờ mình mới phát hiện là cái hoa văn nó liền lạc giống như là một cái mảnh chảy dài liền lạc luôn các bạn, nó không có bị ngắt giữa cái phần đáy túi nè. Phần đáy túi bên đây phân nửa, bên đây cũng phân nửa luôn. Ở phía ở giữa nó là một cái mũi trống thì nó cũng giống hệt như là cái này luôn, cũng như là hoa văn nó nối tiếp với nhau luôn các bạn. Tuyệt vời. Cái này thì hên thì kiểu như hên thôi, mình mới gặp đúng cái hoa văn nó nói liền á. Thường thì mình hay bị kiểu như là những cái phần nó dư á các bạn, thì nó sẽ nằm ở phần đáy túi á, nhưng mà cái này hên thì sao nó liền lạc với nhau luôn. Nghĩa là khi mình kẻ cái đường chéo thì mình có thể kẻ từ bên này liền qua bên đây luôn ha. Rồi như vậy là xong cái phần thân rồi ha, nó liền lạc hai bên luôn, thành một mảnh chảy dài luôn ha các bạn. Tiếp theo thì sẽ là có một cái mình quên nè, mình kẻ xong rồi mình mới nhớ á, là bây giờ thì mình thích theo cái phần mặt chính á, bên cái phần nhám hơn là phần bóng này ha, nhưng mà lỡ quên thì không sao. Ở cái này mình còn sót mấy đường mình chưa kẻ nè, kệ đi. Còn cái phần, tại vì khi mà các bạn móc á, các bạn móc viền ở bên cái phần nhám á, thì cái cước của mình nó sẽ nổi cộm lên như thế này, rất là đẹp luôn á. Với lại cái hoa văn mình thêu á, thì cái kính nhìn cái lỗ tròn nó sẽ kín miệng hơn là lỗ thêu nó sẽ kín miệng hơn là mình thêu ở bên phần nhám, phần bóng này ha. Đây là phần nhám này các bạn, thì nhìn cái lỗ nó sẽ nhỏ hơn, nhưng mà lỡ rồi thì thôi, thì mình vẫn vẽ cái phần hông là bên mặt nhám nha. Bây giờ mình nhớ thì mình sẽ vẽ mặt nhám. Các bạn đặt cái phần hông túi ngay ở chính giữa cho mình, nó cũng chiều cao thì cũng từ trên xuống cho mình luôn ha. Đó. Đó, các bạn thấy là cái phần hoa văn á, nó mình vẫn đặt nó từ phía trên xuống chứ mình không có đặt lửng ở trong cái túi nha, mình đặt từ trên xuống luôn. Rồi thì mình sẽ kẻ, các bạn đặt xong các bạn kẻ ha. Cái phần hông nó nhỏ, nó có nhiều đường cắt á, với lại có nhiều lỗ rồi, cho nên khi kẻ các bạn coi chừng bị kẻ thiếu ha. Mình hay bị thiếu nè. Đó, nhất là những cái đường chéo chéo các bạn, nó hay bị thiếu lắm. Cái này không biết tại sao là mình lại chấm ở đây nữa.
cái đường cái chấm này nó bị dư á, thiết kế nó bị dư rồi, để một lát nữa thì mình lên máy tính mình sửa lại ha. Đó, thì các bạn nhớ những cái đường chéo mà nhỏ phía trong đó, nó hay bị quên đó ha. Mình làm cái kia mình thấy hơi quên, cái này cũng hơi lộn xộn nè. Đó, những cái đường nhỏ nhỏ như thế này nè, dễ bị quên lắm nè. Tiếp theo là cái phần móc viền ha, mình sẽ hướng dẫn các bạn móc viền cái phần hông trước, cái nào khó thì mình làm trước nha. Mình sẽ đưa cái mặt phải của túi nè, đưa về phía trước nha. Đó, bây giờ cái phần hông này sẽ nẹp cước, còn những cái phần thân với lại cái miệng túi thì không có nẹp cước nha các bạn, tại vì những cái đó là những cái hình chữ nhật, không có những cái đường cắt như thế này thì mình sẽ không cần phải nẹp nha. Rồi các bạn sẽ đặt cái phần dây cước nó dài thòng xuống đến cái phần hông túi với phần đáy túi như thế này nè. Dài dư cho mình vậy nè. Rồi mình sẽ bắt đầu móc từ hai cái mũi này nè. Bắt đầu móc từ cái mũi này nha các bạn, mũi phía trong nè. Đó. Các bạn dùng kim móc 2mm nha. Vừa móc các bạn vừa kẹp sợi thừa, rồi kẹp luôn cái sợi cước cho mình ha. Sợi cước lúc nào nó cũng nằm phía trước sản phẩm chứ nó không phải nằm phía trong hoặc là phía trên này nha. Nếu mà được phía trên thì càng tốt, nhưng mà thường là nó sẽ nằm phía trong đây, ở trước này hoặc là sau này thôi, chứ nó không bao giờ nằm ngang đây đâu. Rồi các bạn móc cho mình một bính nè. Các bạn sẽ móc cho mình 2 mũi đơn vào trong cái lỗ này nha. Cái tay mình nó dính mực á, cho nên cái sợi của mình á chắc chắn là sau khi móc viền xong nó sẽ bị dính mực ha, tè le ha. Các bạn thấy cái kim móc của mình không? Nó cũng xanh dờn, xanh ói. Rồi, những cái mũi nào mà không phải là đường cắt á, thì mình sẽ móc một mũi đơn vào một lỗ nha. Cái khúc này nó hơi khó nè. Ôi rồi ôi. Rồi mình sẽ không kẹp sợi thừa nữa nha. Tới đây được rồi. Giờ mình chỉ nẹp cước thôi. Các bạn nhìn cho mình ở đây, mình sẽ có một cái góc vuông phía trong, thì mình chỉ móc mũi đơn ở đây, cái lỗ này với cái lỗ này mình sẽ không móc mũi đơn như cái lỗ này ha. Tại vì móc vô đây nữa thì nó sẽ bị dư mũi á. Các bạn bẻ không cái đường cái sợi cước qua cho mình. Đó, mình sẽ không có móc cái mũi ở đây ha. Rồi, thì những cái đường này nè, bên này nó móc giống như bên này, các bạn móc qua đến đây, các bạn bỏ cái lỗ phía trong này ha, móc đến đây cho mình, chạy đến đây đi, đến đây mình hướng dẫn tiếp. Tự nhiên mình móc đến đây cái hai cái sừng này đưa lên giống hai cái sừng của Tề Thiên á các bạn. Rồi bây giờ thì mình sẽ móc ba mũi đơn vào trong cái lỗ này nha. Cái lỗ này á nữa mình sẽ ráp chung với lại phần thân á, cho nên là mình phải móc 3 mũi vào một lỗ ha. Các bạn nhớ kẹp cái cọng cước xuống nè.
Rồi đến những 3 cái lỗ chéo này thì các bạn sẽ móc cho mình là 2 mũi đơn vào một lỗ nha, 3 lỗ này nè. Rồi đối với cái đường chéo này thì mình sẽ móc mỗi một lỗ là một mũi đơn. Nhưng mà khi các bạn gặp cái lỗ nào mà nó sâu nhất á ha, thì mình sẽ móc 2 mũi đơn vào một cái lỗ đó. Chỉ cái mũi sâu nhất thôi nha, là cái mũi nó bị cắt mà nằm phía sâu nhất trong này nè. Đây cái mũi là cái mũi sâu nhất của mình nè, thì mình sẽ móc 2 đơn vào cùng một chân. Rồi những cái mũi này thì mình sẽ móc mỗi một lỗ là một mũi nha. Đến khi nào mình gặp cái mũi nào sâu nhất á, mình mới tăng mũi. Tăng nhiều là bị dư nha các bạn. Rồi các bạn cứ vậy, các bạn móc đến đây cho mình, đến cái góc cong này nè. Thôi là mình móc luôn đi. Cái chỗ này là sâu nhất chưa ta? Rồi đến cái góc bầu này thì các bạn sẽ tăng cho mình mũi ha. Các bạn sẽ móc 2 mũi đơn vào đây. Cái mũi cái góc cái lỗ đầu tiên là chuẩn bị đi theo cái vòng cong này nè, thì các bạn sẽ tăng cho mình một mũi. Đối với những cái mũi mà ở vòng cong này nó sẽ bị cắt nhiều á, thì cái mũi nào mà các bạn cảm thấy nó xa quá, hai đứa nó xa nhau quá, thì các bạn có thể tăng mũi cho mình cái lỗ đó. Còn cái lỗ này kế bên các bạn thấy nó gần thì mình có thể sẽ không tăng mũi. Nhưng mà đến cái mũi này nè, ví dụ cái mũi này mình thấy vậy mình không có tăng đi, nhưng mà đến mình móc cái mũi kế tiếp mà mình thấy hai đứa nó xa nhau quá, cái khoảng cách nó dư nhiều quá đây như vậy, thì bắt buộc mình phải tăng mũi cái mũi lúc nãy đó. Mình phải thử như vậy mình mới biết là cái mũi đó mình có nên tăng hay không nha các bạn. Cái này không có lý thuyết suông được, cái này phải thực hành thôi, vừa móc mình vừa xem là cái sản phẩm của mình nó có cần tăng mũi hay không ha. Cái này cũng không có cái công thức cố định cho các bạn, tại nhiều khi đường cắt này nó không có cố định đó các bạn, nhiều khi cắt dư hoặc là cắt thiếu á. Rồi cái chân cuối cùng nè đó, cái lỗ số 6 nè, 2 mình đã chấm ở đây một cái chính giữa nè, thì các bạn đếm là 2 4 6, thì cái lỗ số 6 này mình cũng tăng mũi nha. Cái phần đầu của cái đường cong tăng một mũi, cuối đường cong tăng một mũi cho mình. Coi lại chỗ này bị thưa, bị lòi canvas, tháo ra móc thêm vô cho mình ha. Nó là gì á, mình phải xem sản phẩm của mình nó như thế nào rồi mình điều chỉnh ha. Nhiều lúc không muốn tăng mũi nhiều tại dư nhiều quá không có đẹp, nhưng mà không tăng á, thì nó sẽ bị lộ canvas ra ngoài, nó lộ mấy cái đường cắt ra đó. Cái này lộ rồi là mình phải sửa lại mới được. Rồi bây giờ thì mình sẽ móc vô khoảng 2 mũi nữa, rồi mình sẽ chọc 2 sợi cước lại, mình móc cùng một lúc nha các bạn. 2 sợi cước đây, sợi cước này nè, các bạn sẽ đo cho mình, nhưng mà thôi khỏi đo đi, tại vì đo mà mình móc nó cũng rớt lên rớt xuống thì lát nó cũng dư à.
Vậy các bạn kéo lại, móc luôn hai đứa một lúc. Móc xong đi ha, một lát mình chỉ các bạn điều chỉnh lại rồi cắt cái sợi cước dư ha. Ê, này gần quá. Đến đây thôi, cỡ khoảng còn 3 lỗ canvas nữa thì qua đến đây thì mình sẽ bỏ, mình sẽ không có chập nữa ha. Cái thằng này dư thì mình bung nó ra ngoài, không móc nó nữa ha. Mình chỉ móc cái sợi còn lại của mình thôi nè, bỏ nó ra ngoài cho mình, hoặc là các bạn cắt luôn cũng được nha. Rồi cái sợi này nè, bây giờ mình sẽ đo nè. Đó, nó thì lát nữa nó sẽ chạy ngang như thế này, rồi nó chạy dọc qua đây. Đó, các bạn đo nó nằm ở đây gì đó, các bạn thấy dư các bạn rút cho mình nè, rút cái này hơi xiết quá rồi nha. Đo lại cái này mình làm khoảng từ 2 đến 3 lần á, chứ không phải mình làm một lần là nó vừa y đó các bạn. Cắt đi cho đỡ phiền. Rồi bây giờ mình móc tiếp ha. Đây, cái chỗ góc đầu tiên của phần cong thì mình sẽ tăng mũi nè. Rồi cái phần này các bạn lựa các bạn móc chỗ nào cần tăng, cần thêm mũi thì các bạn làm ha. Đến cái đường ngang thì ở góc cuối này các bạn cũng sẽ tăng mũi. Cái này mình móc bình thường, còn cái nào chỗ nào phần thịt sâu nhất thì mình sẽ tăng mũi giống như bên này ha. Đơn giản vậy thôi. Mình móc đến đây mà mình thấy cái sợi dây mình nó hơi dư nè các bạn. Đó, nó không có sát vô, nghĩa là nó dư á, mình phải kéo nó nha. Kéo vô thì nó sẽ cảm giác nó sẽ cong cái canvas của mình chút xíu, nhưng mà nếu mà không cong á, nó vẫn còn dư nè. Nó phải sát vô như vậy ha. Rồi khi móc đến cái phần ở trên này 3 mũi đường chéo này, các bạn cũng đừng quên móc tăng mũi cho nó ha, 2 mũi đơn và cùng một lỗ nha. Rồi thì như mình nói các bạn, bên đây thì sẽ có 3 mũi đơn và cùng một lỗ nè, nhưng mà bên đây lúc nãy mình bắt đầu mình chỉ có 2 đơn thôi, thì bây giờ một mũi đơn cuối cùng mình móc vào cái chân này. Nó hơi khó nha các bạn, nó hơi căng đó, tại vì nó có kẹp sợi cước ở dưới đó, cho nên nó sẽ rất là khó để móc cái mũi cuối ha. Móc cẩn thận. Rồi bây giờ các bạn sẽ cắt một cái sợi dây dài thật là dài cho mình để mình chừa. Có thể là mình sẽ ráp với bằng thân túi ha. Cho nên mình sẽ cắt hơi dài xíu đó, gấp 3 lần cái dòng này nè, cái chiều dài dòng này. Cắt đại đi các bạn ơi, dài dài xíu. Có gì thì mình khi khâu á, mình thấy nó dài quá thì mình chỉnh lại. Rồi bây giờ các bạn, trời má ơi, coi nè, dơ cái này khi mình thêu xong mình nghĩ là cần phải đi giặt đó. Bây giờ thì mình nhìn thấy ghê quá. Các bạn sẽ dùng cây kim móc ha, các bạn đâm ngược qua cho mình, chọt cho cái mũi đầu tiên đó các bạn, cái mũi số 1 đó. Rồi các bạn sẽ kéo cái sợi này qua luôn ha. Nếu mà bạn nào không làm được thì mình sẽ dùng cái kim khâu mình xỏ qua nha. Nếu mình không có dùng cái kim móc được mình lấy cái kim khâu mình xỏ qua. Rồi bây giờ xử lý cái cọng cước dư này. Nó lòi bên đây. Ôi sao mà nó lòi ra ngoài thế. Cái kéo này cắt không có sát để mình dùng cái kéo khác. Các bạn cẩn thận là coi chừng cắt vô cái sợi dệt của mình ha.
nó bị đứt là mình phải móc viền lại á. Rồi như vậy là xong phần móc viền của phần hông rồi. Nếu mà hồi nãy mình xiên mà mình chấm từng mũi như vậy thì nó sẽ ít có bị dính màu hơn, nhưng mà vẫn dính nè, ít. Đó, vẫn dính nè. Những cái sợi mà mình đã cắt đó, các bạn nhớ hơ lại cho mình như thế này. Đó, hơ lại để nó không có bị tung cái sợi ra nha. Tiếp theo mình sẽ hướng dẫn các bạn móc viền cho cái phần thân túi. Các bạn nhớ kẹp cái miếng hông vô cho mình nha. Cái hông thì mình sẽ kẹp cái mặt sau, không có chấm cái phần hoa văn nè. Đánh dấu vô trước nha. Mình đặt cái chắn chỗ mà mình đã chấm cái ký hiệu ở đây nè. Rồi, phần thân thì mình sẽ móc trơn ha, không có móc chung với cước đâu nha các bạn. Cước là chỉ nẹp phần hông thôi. Thì cái này nó hình vuông cho nên nó rất là dễ rồi. Mình cũng sẽ móc đưa cái phần mặt phải ra phía ngoài ha. Bắt đầu từ phần góc này. Các bạn nhớ là khi mà góc nó có bị góc nhọn thì các bạn cắt cái phần này đi cho nó tù tù rồi. Rồi, đầu tiên các bạn cũng sẽ móc 2 mũi đơn vào cùng một lỗ nha. Một bính nè. Vừa móc mình vừa kẹp sợi thừa lên. Rồi, những cái mũi này thì một lỗ tương ứng với lại một mũi đơn ha. Rồi móc đến cái phần góc này các bạn sẽ móc 3 đơn vào cùng một chân như mình. Tiếp theo thì mình sẽ móc dài đến đây, thì mỗi một lỗ tương ứng với là một mũi đơn nha. Rồi đến cái phần đáy túi nè, thì các bạn vừa móc mình vừa kẹp luôn 2 cái tấm nhựa canvas này với nhau ha. Đó, móc một lượt 2 lớp canvas cho mình. Các bạn nhớ là phần góc mình sẽ móc 3 mũi đơn vào cùng một chân ha. Còn những cái chỗ khác thì mình vẫn móc bình thường. Khi mà các bạn móc qua cái phần đáy này nè thì các bạn nhớ đánh dấu giùm mình ha. Đánh dấu cái chỗ mình đã kẹp 2 cái phần đáy lại với nhau thì các bạn đánh dấu ngay đó luôn. Bên này cũng vậy ha. Rồi, bây giờ thì mình sẽ móc một mũi cuối cùng vào cái lỗ đầu tiên. Sau đó các bạn cắt sợi dây cho mình hơi dài tí, dài gấp đôi cái chiều dài này ha. Ở đây mình cắt rồi nè. Giờ mình kéo ra ha. Dài gấp đôi hoặc gấp 3 đi. Lát dư thì mình cắt bớt ha các bạn. Rồi bây giờ mình cũng sẽ kéo cái sợi qua luôn nha. Kéo cái sợi về giữa, về cái mũi ở giữa ha, để mình ráp với phần hông túi đó các bạn. Rồi đối với cái phần hông mình cũng quên nữa, mình cũng sẽ đánh dấu giống như là bên phần thân ha. Ví dụ như phần thân mình đếm đi, từ cái màu đen này qua cái màu xanh là bao nhiêu nha. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16.
Thì ở bên này các bạn cũng sẽ đánh dấu 16 mũi ở phần giữa cho mình ha. Thì 16 mũi là nó nằm hai cái chỗ mà cuối cùng nè, hai mũi đơn và cùng một chân thì các bạn đánh dấu qua một bên đây cho mình. Các bạn đếm qua nè. 2 4 6 8 10 12. Ủa sao nó lại dư á? 14 16 đúng rồi nè. Lộn rồi. Rồi, hai cái chỗ mà mình móc á, hai mũi ra cùng một chân á, thì mình đếm đến đây là lọt lòng là 14 mũi nè. Thì các bạn lấy thêm ra một mũi bìa nữa, hai bên, hai mũi bìa hai bên là nó 16 mũi, nó bằng với cái phần này ha. Để khi một lát mình thêu xong thì mình sẽ ráp lại cho nó bằng mũi nhau các bạn. Rồi cái này mình thêu xong rồi mình sẽ hướng dẫn các bạn cách thêu ha. Hồi nãy á, thì mình đã bỏ cái tấm canvas kia, thay vì bỏ thì các bạn có thể bôi đó, mình vẽ lại ha. Mình đã vẽ lại cái mặt nhám nè cho nó đồng bộ với lại cái phần hông túi nha. Còn các bạn nào mà mình lười, mình không muốn ấy lại thì cũng được thôi, tại vì nó không có thay đổi gì nhiều á. Nhưng mà tại vì mình hơi cầu toàn cho nên mình muốn vẽ lại. Bây giờ thì mình sẽ hướng dẫn các bạn móc cái ủa đâu rồi ta, không phải miếng này, móc viền của cái miếng này ha. Cách móc viền thì nó cũng tương tự giống như bên phần thân thôi. Cái chỗ, những cái chỗ mà những cái chỗ nào mà lỗ ngang lỗ dọc đó thì mình vẫn sẽ móc thôi để mình vừa hướng dẫn vừa nói ha. Mình nói nhớ đưa mặt nhám ra ngoài nè cho nó đồng bộ với lại cả túi ha. Rồi nên móc từ góc nào ta? Từ góc này đi. Ở đây các bạn sẽ móc cho mình một bính ha. Sau đó các bạn móc một đơn. Tại vì mũi đơn cuối thì mình để giống như bên phần thân như các bạn, mũi đơn cuối thì mình sẽ móc thêm vô đây một đơn nữa ha. Còn bây giờ thì mình móc trước một đơn thôi. Đó, vừa móc vừa kẹp sợi thừa nha các bạn. Móc dài đến đây rồi mình hướng dẫn tiếp nha. Rồi đến cái phần đường chéo 4 mũi này thì các bạn mỗi một chân thì các bạn sẽ móc cho mình là 2 mũi nha. Rồi bên đây cũng vậy luôn. Rồi tương tự như vậy thì các bạn móc đến hết dòng này cho mình ha. Ở đằng đây đến góc thì các bạn cũng sẽ tăng mũi. Rồi mũi cuối cùng mình sẽ móc vào cái lỗ đầu tiên. Các bạn sẽ cắt cho mình cái sợi dây này hơi dài tí ha. Gấp đôi hoặc là gấp 3 tùy theo các bạn. Tại vì mình cũng không có biết là nó sẽ ráp với cái đường nào cho nên mình cứ cắt đại thôi. Rồi cái sợi dây thừa này các bạn cắt cho mình luôn ha. Hồi nãy bên phần thân mình cũng quên cắt cái sợi dây thừa.
Rồi bây giờ thì mình sẽ móc cái đường viền ở phía trong nữa ha. Mình cũng không có biết sẽ bắt đầu từ cái phần gốc nào, thôi mình bắt đầu từ gốc lên đây luôn đi. Các bạn cũng đưa cái phần mặt chính ra ngoài trước ha. Rồi bắt đầu từ phần gốc này đi, tại vì ốc này mình sẽ móc đi qua đây thì mình sẽ vừa móc vừa kẹp cái sợi thừa vô luôn ha. Ở đây thì các bạn chỉ móc cho mình là một lỗ á, là chỉ móc một mũi đơn thôi nha, không có tăng mũi ha. Tại vì cái này là phía trong của sản phẩm, các bạn tăng mũi thì nó sẽ bị thừa, bị dư mũi, cho nên mình chỉ móc một lỗ, một mũi đơn, cho dù là ở góc hay là đường thẳng gì là vẫn là một mũi thôi ha. Vừa móc vừa kẹp sợi thừa vô đó, đơn giản vậy thôi. Các bạn móc hết xung quanh cho mình nha. Cái này thì mình không biết là có ráp gì không, thôi mình cứ cắt dài sẵn đi, chừng nào mà nó dư thì mình sẽ giấu sợi thừa đi ha. Rồi bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn thêu cái miếng này luôn đi ha, tại nó nhỏ là mình sẵn cái mình thêu nó luôn. Cái này thì mình sẽ thêu cái màu chính, cái màu mình móc cái phần sợi nè. Các bạn lấy cho mình một cái đoạn sợi dây dài bằng hoặc là hơn một cái gang tay của mình ha. Mình lấy ngắn quá thì mình sẽ phải mất công nói lại nhiều lần, còn mình lấy dài quá thì kéo rất là mệt. Các bạn nhớ hơ lại hai cái đầu sợi nha, hơi vừa phải thôi, tại mình hơ một cục này á, khi mình thêu nhiều mũi qua thì nó sẽ bị dướng ha, còn mà mình không hơ thì nó sẽ bị tuột ra, thì nó sẽ bị thiếu sợi của mình, khi mình làm nó sẽ bị thiếu ha. Nè, vừa theo thì mình sẽ vừa kẹp cái sợi thừa này bên dưới ngay cái đường thẳng mà mình đang đi nè.
Rồi cứ vậy mà các bạn thêu thẳng lên đến đây, xong sau đó mình quay trở lại nha. Những cái chỗ nào mà nó hình tam giác như thế này là mình không thêu được 2 mũi thì mình chỉ thêu được nửa mũi thôi, 1 mũi thôi nha. Này mình thêu xong 2 mũi này rồi mình quay trở lại nha các bạn. Các bạn kéo một lần vậy là tối đa là 2 mũi thôi nha. Kéo 3 mũi là nó sẽ bị đứt canvas liền. Rồi tương tự như vậy các bạn thêu đến đây nè. Xong sau đó các bạn đi những cái đường ngang nhỏ này, mình đi đường ngang ha. Thường là khi thêu á, mình sẽ cố gắng đi một cái đường dài nhất có thể, chứ mình không có cố tình mình đi từng mũi nha. Mình phải đi một đoạn đường dài nè, cái đường đó bao nhiêu mũi thì mình đi hết cái đường đó, xong sau đó rồi mình mới đi đường tiếp theo, chứ mình không có theo từng mũi, dấu ít theo từng mũi nha. Làm cái đó thì mình thấy cái mũi thêu của mình, thứ nhất là nó không đều, thứ hai thì mình không biết là nó có bị hao sợi hay không, thì mình chưa biết, tại vì mình chưa có làm vậy á. Trừ khi nào mà mình gặp những cái đường chéo như thế này nè, cái hoa văn nó chéo vậy á, thì bắt buộc mình phải thêu từng mũi ha, thêu mũi ít từng mũi. Còn những cái định nào mà nó có một cái đường ngang rõ ràng nhiều mũi, chết này mình thêu bị sót rồi nè. Cái nào nó rõ ràng á, thì mình thêu hết cái đường đó rồi mình trở lại, mình thêu xong mình mới đi đường khác nha. Một lát thì mình thêu cái thân túi á, thì mình sẽ hướng dẫn cụ thể hơn ha. Còn bây giờ các bạn theo đến đây, xong các bạn theo những cái đường nhỏ này, rồi mình tiếp tục mình đi cái đường dài này ha. Rồi bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn nối cái phần sợi nha. Khi mà mình theo hết nè thì mình sẽ dùng một cái sợi mới, còn cái sợi cũ thì mình chừa nó tầm khoảng từ 5 tới 6 cm ha. Thay vì mình buộc thì cũng được, nhưng mà thường buộc là nó không có đẹp, kiểu như khi nào mình bắt nó dĩ quá mình mới buộc ha. Còn như bình thường thì mình sẽ cố gắng mình nối những cái sợi này với nhau như thế này cho nó gọn ghẽ nè. Khi nào mà mình kết thúc á, hoặc là theo cái đường chéo á, mà mình không có giấu sợi thừa được mình mới buộc nha các bạn, tại buộc nó hay bị ruột lắm á. Rồi cái này thì cái sợi cũ đó mình cầm nó chạy dọc theo cái sản phẩm nè. Còn cái sợi mới thì các bạn theo cái mũi đầu tiên, xong rồi sau đó mình cũng chừa cái đoạn dây tầm khoảng từ 5 tới 6 cm ha, cái mình cũng chập chung như luôn đó. Mình vừa theo mình vừa giấu cái sợi thừa bên dưới, tương tự giống như là khi mình mới bắt đầu đó, gọn gàng ha các bạn. Rồi cái sợi dây này khi mình theo đến đây nè, đến cái chiều dài sản phẩm đến cuối đây nè, thì các bạn sẽ đi hết cho mình cái phần này luôn đi, theo cái phần nhỏ này đây hết, xong sau đó mình sẽ trở về ha. Tại vì nếu như mình theo đến cái đoạn này cái mình ngưng mình trở về thì cũng được, cái lúc đó mình sẽ phải giấu cái sợi thừa ở đây, xong rồi mình lại đây mình bắt đầu một cái nữa thì nó 2-3 cái sợi thừa đó. Như vậy thì khi mà mình dùng một cái sợi này mình theo đến đây, xong mình theo luôn những cái ô nhỏ này ha, rồi mình lại trở về rồi mình giấu sợi thừa ở đây. Như vậy thì mình sẽ bớt lại những cái mối nối nha các bạn. Sau khi theo xong thì mình sẽ kết thúc bằng cái mối nối nha. Thường thì mình thấy hai mối nó hay bị tuột ra ngoài, cho nên mình sẽ làm thêm cái mối thứ ba nữa nha, nó vừa sát vô cái chân mũi theo nè, mà nó vừa to hơn á.
Rồi kết thúc thì mình cũng sẽ cắt cái sợi dây này hơi dài xíu nha các bạn, hơ lại. Vậy là xong cái phần này. Rồi đến cái phần thân túi nè. Đầu tiên thì mình sẽ thêu cái phần hoa văn trước. Hoa văn thì mình sẽ thêu theo cái màu chính của túi nha. Cái này nó hơi dài ha. Để đi cái này thì mình sẽ đi theo những cái đường dọc. Ví dụ như mình sẽ đi 2 cái đường dọc này trước nè. Đi đây, mình đi xuống đây phải không? Mình đi đường này xong mình trở về cái mình đi đường thứ hai này. Khi mà đến đường thứ hai này nè thì mình sẽ đi một cái đường chéo. Đây mình sẽ đi cái đường chéo này. Đó, cái đường chéo này. Đường chéo này nó ngay cái điểm đường ngang thì mình sẽ tiếp tục mình đi theo cái đường ngang này ha các bạn. Mình đi đường ngang này xong cái đường ngang kế tiếp. Rồi đến cái sợi dây mình, cái điểm kết thúc là ở đây rồi thì mình sẽ bắt đầu mình đi cái đường chéo này. Đó, cái điểm kết thúc của đường chéo này ở đây thì nó sẽ có cái đường ngang thì các bạn sẽ đi 2 cái đường ngang này, rồi các bạn tiếp tục đi đường chéo này ha. Đường chéo này thì các bạn sẽ có thể là mình sẽ đi một trong 2 cái các bạn có thể là đi chéo lên đây để các bạn đi đường ngang tiếp theo, hoặc là các bạn có thể đi đường dọc này. Nói chung là mình sẽ đi xen kẽ giữa cái đường dọc, đường ngang với lại đường chéo á, để cho cái sợi dây của mình nó sẽ liên tục luôn á các bạn. Nó không có bị mình nói sợi nó liên tục như vậy á, nó sẽ không có bị kiểu như là mình không có làm quá nhiều cái mối nối á. Mình sẽ cho cái sợi dây mình nó liền lạc nhau đi luôn vậy ha. Rồi, cái cách thêu theo cái đường dọc này thì là mình đã hướng dẫn rồi, tương tự như bên cái phần miệng túi á. Còn những cái đường chéo thì một lát mình sẽ hướng dẫn các bạn sau ha. Đầu tiên là mình sẽ đi 2 cái đường dọc này trước. Rồi bây giờ mình sẽ thêu ra cái đường chéo ha. Đường chéo thì tùy theo mình chọn, các bạn muốn đi đường chéo này trước hay là đi cái đường này trước đều được ha. Các bạn nhớ là khi thêu thì mình sẽ cố gắng, ví dụ như ở đây là những cái hàng này mình đã đi cái đường dấu sắc, ở phía dưới thì mình những cái mũi khác mình cũng thêu tương tự như vậy ha, cho nó đồng bộ cả cái túi mình nha. Đây mình khi mình đi đường chéo thì mỗi một mũi như vậy thì mình sẽ thêu chữ X luôn. Rồi bây giờ thì mình sẽ xong cái đường chéo này thì mình sẽ xem cái đường nào gần nhất, thì là 2 cái đường ngang này thì mình sẽ đi 2 đường ngang này trước ha. Khi đi đến đây này các bạn thì các bạn thấy là cái đường thứ hai nó sẽ bị đứt do mình đã bỏ lỗ canvas rồi á. Thì khi gặp những cái đường mà bị đứt như thế này thì các bạn đang đi một cái đường gần đó thì các bạn sẽ xử lý luôn giúp mình ha. Xử lý luôn những cái đường khoảng đứt này nè. Các bạn đang đi cái đường này, các bạn xử lý luôn cái đường này giùm mình. Như vậy thì các bạn sẽ đỡ công các bạn mối sợi nhiều lần á. Mình sẽ hướng dẫn các bạn cách xử lý khi mình gặp những cái chỗ mà bị cắt canvas rồi á. Thì cái mũi đầu tiên mình sẽ thêu bình thường nè, dẫn dắt chéo qua ha các bạn. Rồi các bạn thấy cái hướng cái sợi dây mình á,
nó xuôi chiều bên nào thì các bạn xỏ xuống cái chỗ đó cho nó giữ cái mũi mình ở đây. Mình sẽ không có theo kiểu bình thường là quay trở lại, tại mình quay trở lại là chỗ này nó đứt, nó sẽ bị ruột cái mũi mình liền, cho nên mình phải làm như vậy ha. Chỉ riêng cái mũi đó thôi, còn những cái mũi sau thì mình sẽ theo bình thường. Khi theo mà cái sợi dây của các bạn, nhất là ngay chân cái chỗ phần cái đít ghi kim nè, đó nó sẽ bị dính màu nhiều hơn, thì những cái chỗ này các bạn đừng có cố gắng theo hết sợi dây ha, lỡ nó bị dính mực thì mình bỏ đi. Rồi bây giờ mình đi đến cái đường này, đến đây, đến chỗ này thì mình sẽ xử lý những cái mũi này ha. Rồi không cần xử lý cái mũi này, xử lý cái mũi này thôi, xử lý cái đường này nè, các bạn cũng đi giống như vậy nè. Đó, đi đây, các bạn có thể bắt đầu từ chỗ này đến đây rồi các bạn đảo vòng lại cũng được, hoặc là mình đi đến đây rồi mình sẽ xử lý đường này đều được ha. Lúc hướng dẫn theo cái phần hoa văn thì mình quên quay cái hàng phía dưới chỗ mà bị cắt cái lỗ này nè các bạn. Thì bây giờ thì mình sẽ quay bù khi mà mình đang theo cái phần nền ha. Cái nền thì nó cũng làm y chang như là cái phần hoa văn thôi, thì mình cũng đi theo đường ngang này cho nó nhanh ha. Rồi bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn đi cái đường bị đứt ở đây nè, ở giữa ha. Cái cách theo thì nó cũng đơn giản, nhưng mà quan trọng là cái cách mình xỏ cái kim để không có bị tuột mũi á các bạn. Cái phần này hồi nãy là mình đã hướng dẫn ở bên cái theo hoa văn rồi ha, chỉ có cái cách xử lý ở phía cuối nè thì mình chưa có hướng dẫn ha. Rồi cái mũi cuối cùng á thì theo cái xuôi chiều thì mình sẽ như vậy, mình đẩy qua đây đúng không, nhưng mà đẩy qua đây xong rồi khi mà mình kéo qua bên cái dây này để mình đâm kim, mình theo tiếp cái đường này thì nó sẽ hay bị tuột lệch ngược lại như vậy đó các bạn, cho nên là mình cũng phải xử lý giống như bên đầu bên đây vậy nè. Mình đâm kim từ bên phía bên này qua. Nhầm mình bị nhầm. Rồi cái dây mình đây phải không, mình để ở ngoài luôn, mình đâm kim từ hướng ngược lại là được ha. Rồi ví dụ như cái mũi tới của mình á, cái mũi đi tới đây thì chỗ này mình chọt lên là nó sẽ bị bung cái sợi mình ra, thì mình sẽ đi cái một mũi này, mình đi mình chọt kim cái lỗ khác ha. Rồi những cái mũi sau thì mình làm bình thường. Rồi như vậy thì các bạn sẽ áp dụng theo cho hết túi nha. Sau khi thêu xong, nếu mà bạn nào mà mình thấy sản phẩm bị dơ nhiều á, thì các bạn dùng xà bông bọt với lại bàn chải đánh răng mình chà nha. Chà rồi mình giặt xong rồi mình đem đi phơi là nó sạch rồi, nó sẽ bay hết mấy cái vết mực bút lông ha. Có một số vết mực mà nó đậm bị nhiều thì nó sẽ từ từ lâu ngày nó sẽ bay bớt đi, chứ nó không có hết liền đâu các bạn.